khi cười chia anh chẳng được chút thoải mái vô tư hạ hê. Bỏ qua mọi chuyện anh có, cho dù biết sẽ sụp đổ khát khao lấp lờ, nhưng anh vẫn luôn đứng chờ. Đâm sâu rồi cũng dễ hay, anh ngờ rằng tình sẽ không phai, quan tâm đến nỗi sơ sài nhưng anh cũng chẳng biết trách ai. Nhiều bi hài phủ xuống vai, anh đứng trong bầu trời tê tái, đành phải mơ lấy tiền bước em đi mong được hòa giải. Lần này em đi anh chẳng trong từng dòng suy nghĩ đau muốn cõi lòng, không thấy đâu yên bình thong dong. Lần này em xa anh cũng đã chiều mưa đông quá năm tháng đơn đau, bạn biến theo chiều tà lại ra. Một hàng đêm khuya anh lặng thắc phải giọt sâu giữ tim lan cháy rồi, anh phải ôm sầu tư một mình. Cuộc tình trong tranh chia hai đứa mỗi người một nhánh hai hướng bất hạnh, sao chính anh lại là người gánh